Liên, em đếm được bao nhiêu trái? Em xem có đếm được không? 5 mẫu đất, mỗi mẫu 600 đến 700 quả. Đếm được mới lạ. 2 phút sau, Kim Liên nói với tâm trạng thất vọng. Thôi đi, đếm mà lộn hoài. Liên, có 3.000 đến 3.500 của dưa hấu. Mỗi của nặng 20 cân, khoảng 7 vạn cân. Nếu giá tốt, có thể bán được 15.000 tệ. Câu này nói với vợ. Một vài người đang ngồi bên bờ ruộng, bàn luận với vẻ hào hứng. Nhà tôi có 3 mẫu rưỡi, thu nhập khoảng 5 đến 6.000 tệ. Tôi cảm thấy mình đang nói mơ màng. Năm ngoái gặt lúa mì, 3 mẫu đất gặt được 600 cân, bán được 300 tệ. Võ Tòng, còn 3 đến 4 ngày nữa là có thể thu hoạch dưa hấu. Anh đã dẫn dắt chúng tôi đến một bước ngoặt lớn trong năm nay. Người trong làng đi theo trưởng làng sửa đường kiếm tiền công. Ở dưới ruộng thì có một vụ dưa hấu chờ thu. Ở làng ta không phải là một bước ngoặt lớn sao? Đang nói chuyện, chiếc xe đạp của Võ Đại Lang đang ở trước mắt. Chú Hai, chú về lúc nào vậy? Sao chú quay về rồi? Mắt tôi chăm chú nhìn vào khuôn mặt của chú Hai. Trong lòng tôi lo lắng. Nửa tháng qua, chú Hai sống không tốt trước mặt con trai và con dâu. Võ Tòng, chú trở về nhà trồng dưa hấu thôi. Chú sẽ không đi nữa. Chú sẽ chăm sóc ông nội của cháu. Chú Hai. Kim Liên còn muốn hỏi chú Hai sống như thế nào ở thành phố. Bị Võ Tòng ngăn cản. Trở về nhà Võ Tòng. Võ Đại Lang cúi đầu ăn xong 2 tô cơm. Đứng dậy giọng nói buồn rầu. Võ Tòng, ông nội của cháu sẽ đưa về sau. Chú về nhà dọn dẹp phòng cái đã. Chú Hai, khi chú trở lại, ông nội chắc chắn sẽ ở bên chú. Võ Đại Lang có ánh mắt u ám sâu sắc. Im lặng 1 phút. Những lời nói khiến Võ Tòng cảm thấy lo lắng. Võ Tòng, thím Hai của cháu đã ra tù. Bà ấy muốn tái hôn với chú, khóc lóc cầu xin chú. Trong đầu Võ Tòng, cảnh tượng Vương cầm cho thuốc chuột vào nồi canh gà ngay lập tức hiện lên. Họ đều khuyên chú đón thím Hai của cháu trở lại. Chú nói chú sẽ đi hỏi ý kiến của cháu. Võ Tòng bất ngờ. Chú Hai nói cái gì không biết. Phải tự mình quyết định chứ, làm sao có thể hỏi ý kiến của cháu trai về việc này. Chú Hai, ý chú thế nào thì chú cứ làm. Cháu không thể ngăn cản chú, không có lý do để ngăn cản. Nhưng khi Vương Cầm trở về, ông nội không thể sống với chú được. Võ Đại Lang hiểu rõ. Im lặng một lúc. Một câu nói mâu thuẫn tới cực điểm. Họ nói chú không tái hôn với Vương Cầm, sẽ cắt đứt quan hệ cha con với chú. Cả 4 anh em đều muốn cắt đứt quan hệ với ông cha già. Là uy hiếp hay là thật sự nghĩ như vậy? Chú Hai rơi vào thế khó. Tái hôn với Vương Cầm, có thể duy trì quan hệ với 4 người con. Quyết không tái hôn, 4 người con không bước vào cửa nhà này nữa. Võ Tòng, nếu cháu có khả năng, hãy chỉ cho chú một con đường. Chú nghe cháu. Trong lòng Võ Tòng đau đớn lặng lẽ. Chú còn có thể nghe người khác trong chuyện này sao? Đúng là một người không có lập trường. Chú Hai đời này thất bại, bắt đầu từ cuộc hôn nhân với Vương Cầm. Chú Hai, nếu chú có 3 vạn, có 30 vạn tệ trong tay, họ có thể cắt đứt mối quan hệ với chú không? Hãy thử cắt đứt một người xem. Võ Quân là ai? 3 cô em họ có vẻ như thế nào? Võ Tòng không biết à? Lời này đã nói rõ với chú Hai rồi. Khi chú có tiền trong tay, họ sẽ quay quanh chú, không kịp cắt đứt mối quan hệ. Hãy chăm sóc tốt 10 mẫu đất dưa hấu của chú. 10 vạn cân dưa hấu bán 3 vạn tệ. Sau đó hỏi họ có muốn cắt đứt mối quan hệ với chú không? Võ Đại Lang mở to mắt. Võ Tòng có thể bán được 3 vạn à? Chú Hai, ước tính thấp nhất là 3 vạn tệ. Từ bây giờ hãy chăm sóc tốt ông nội của cháu. Chăm sóc tốt 10 mẫu dưa hấu. Không nên nghĩ đến những thứ khác. Họ không thể cắt đứt mối quan hệ cha con với chú. Chuyện không thể xảy ra. Đứa cháu nói như vậy. Trái tim hoảng loạn của Võ Đại Lang đã ổn định. Võ Tòng, chú nghe theo cháu. Võ Phúc Ngân vội vàng vào, mặt đầy mồ hôi, hơi thở hấp tấp. Anh trai, anh đã trở về rồi. Nghe lời khuyên của tôi. Chúng ta không phải là người thích nghi với cuộc sống ở thành phố. Chúng ta theo Võ Tòng làm việc. Hơi dài tiến về phía trước. Đừng để ý đến vẻ mặt của con dâu thành phố. Trưởng làng vẽ ra kế hoạch. Ông trưởng làng an ủi anh Hai. Võ Đại Lang cũng hiểu ra, chỉ cần dưa hấu bán được giá tốt, có tiền trong tay, có thể nói chuyện với con cái một cách tự tin hơn. Quay lại trong nhà đón cha ruột về nhà của mình. Chú Ngân, chú chạy đến vội vã có việc gì? Võ Phúc Ngân lấy ra một viên đá vàng óng từ túi quần. Võ Tòng ngạc nhiên. Biểu cảm ngạc nhiên không thể kìm nén được. Chú Ngân, thứ này lấy từ đâu ra? Tôi nhặt từ cát đá trên đường mới của chúng ta, kéo ra từ khe đá. Võ Tòng cầm viên đá này với biểu cảm nghiêm trọng. Chú Ngân, chú thông báo những người khác. Nếu ai đó tìm thấy viên đá như vậy, họ phải giao nó cho làng, không được tiết lộ ra ngoài. Võ Tòng, có chuyện gì? Viên đá này có giá trị không? Bây giờ không đáng giá gì cả. 20 năm sau nó sẽ trở nên đáng giá. Võ Phúc Ngân không hiểu ý của cháu trai mình. Làng trưởng, đây là một loại ngọc. Chúng ta có ngọc vàng ở Lương Sơn Bạc. Điều này không phải là tài sản, mà là tai họa. Nếu bị người ngoài biết, Lương Sơn Bạc sẽ không còn thấy một mảng xanh. Chỉ có bầu trời u ám và những mỏ đổ nát khắp nơi. Võ Tòng thở dài. Nói đến cơ bản, nó chỉ là một tảng đá thôi.
Chúng ta ở Lương Sơn Bạc muốn phát triển và kiếm tiền, có nhiều cách để làm điều đó, nhưng không thể để một tảng đá phá hủy tất cả. Nghe được câu này, trưởng làng Võ Phúc Ngân gãi đầu, tỏ ra hào hứng. Võ Tòng, nếu bị người ngoài biết thì phải làm sao? Võ Tòng suy nghĩ một lúc. Tôi định thành lập hợp tác xã Vạn Thịnh ở Lương Sơn Bạc. Hợp tác xã? Đúng là hợp tác xã, dựa trên đất đai và sản xuất chủ yếu là nông sản. Chú Ngân, dưới danh nghĩa làm trưởng làng, dưới danh nghĩa của tập thể làng, đặt trạm cát dưới tên của hợp tác xã Vạn Thịnh. Giấy phép khai thác cát chỉ có thể làm được khi có giấy phép kinh doanh trạm cát, ngay cả khi khai thác cũng chỉ được thực hiện trong phạm vi kiểm soát của chúng ta. Trưởng làng, có thể hiểu ý kiến của tôi không? Võ Tông, ở làng chúng ta tự mình làm trạm cát, giấy phép khai thác mỏ và giấy phép kinh doanh đã được làm xong, không còn sợ bị người khác làm phiền nữa. Có gì không hiểu về vấn đề thủ tục, tôi sẽ sắp xếp và thông báo sau. Còn một việc nữa, dưa hấu của làng chúng ta sắp chín rồi. Trong vài ngày này, chú sắp xếp người để chuẩn bị đóng gói. Trong vài ngày qua, tổ trưởng mỏ đã gọi điện thoại, hỏi khi nào dưa hấu của Lương Sơn Bạc có thể ăn được. Ông giám đốc nhà máy đồng cũng cho biết, dưa hấu của tập đoàn đồng năm nay được cung cấp hoàn toàn bởi Lương Sơn Bạc. Lộ Mai đã nhờ sếp Cao giúp liên lạc với quân khu thành phố, giải quyết vấn đề quân đội ăn dưa hấu. Thêm vào đó, hàng năm có khách buôn bán từ xa đến mua dưa hấu. Năm nay, việc tiêu thụ dưa hấu tại Lương Sơn Bạc không còn là vấn đề. Long Tổng, có anh em phát hiện loại đá này tại Lương Sơn Bạc, thị trấn Cao Nhai. Thị trấn Cao Nhai, Lương Sơn Bạc, có vẻ thú vị.